khi mà mình hơn trình người ta, mình sẽ ví mình giống như chiếc xe tăng vậy đó. Người ta giống như con gián vậy đó, mình cán ngang người ta. Trận đầu tiên khi mà tụi em đánh với lại Vitus Pro á, chỉ cần bên Vitus Pro họ trade trúng một skill thôi là khán giả dưới là la lên. Trouble, first blood going the way of Black, looking for Optimus with the double buff, she goes in! Shifts his way right behind the mid laner, takes down Optimus, looking for RT now, and we have got a party in this river! Oh yeah, Slay, he's out of summoners though, unfortunately he's going down. Khán giả càng la như vậy, một em càng cảm thấy rằng là mình phải làm cho những cái người này nè im lặng. And Optimus settle a little on the back foot, but you want some scrim experience, you're certainly getting it. Paranoia, the cancellation for Doxy, but they're still gonna get one. Wait a minute! Paranoia goes down finally, one more tick of damage, and in goes Stark to clean house right now as he pops his on his hourglass. Time is running out for this Virtus Pro team. Cái chiến thuật của GAM á, nó không riêng gì là một cái công lao của bất kỳ một cá nhân nào cả, nó là của một tập thể. Thì là một cái bài học từ 2017 á, em có một cái bài học gì đó. Vừa thi đấu xong có tiền rồi cứ thích xài gì thì xài thì nó sẽ tạo ra một cái tâm lý. Ví dụ như giờ mình thi đấu 5 năm xong, mình nhìn lại mình cũng chẳng có cái gì thì nó sẽ tạo cho mình một cái áp lực, thì nó khiến cho mình nhiều thứ lắm, nhiều thứ có thể xảy ra. Nó có một cái vấn đề mà ai cũng nhìn ra được là mid của Việt Nam mình gặp vấn đề về lượng tướng sử dụng trong rất nhiều năm. Anh trả lương cho em để thi đấu thì trách nhiệm của em là em phải đánh tất cả các tướng. Thời bây giờ anh không thể nào đánh được tất cả các tướng nếu anh không có động lực. Thì bởi vậy em mới nói là có một cái trận đó, mặc dù nha là thực lực của tụi em ở thời điểm đó là áp đảo hoàn toàn là từ Việt Nam tới Đông Nam Á hay là cái gì đó tụi em áp đảo, nhưng mà vô cái trận đó tụi em đánh team em đánh tệ tới cái mức mà buông một câu đó sao tụi bay đánh như mấy thằng bát độ vậy. Ở ngay cái khoảnh khắc đó thì anh Tiny Cool ảnh ủng hộ em, nhưng mà Levi lại buồn cái việc đó. Cái này là chưa từng được chia sẻ. Anh Levi, anh Tiny Cool thậm chí có ý định kích Levi đó, thay tìm một rừng mới. Dù là ví dụ như người ta cứ hay nói rằng là thế hệ sau lại không có được cái thành tích tốt hơn cái thế hệ 2017 đó, nhưng mà đối với em á nha, cho tới hiện tại nha, thì GAM vẫn là cái niềm tự hào của em. Chào mọi người, mình là TK, welcome to the Game Changers Podcast. Hôm nay là rất là vui để có một người rất là quen với game, the one and only Mr. Optimus, Mr. Cường Bảy Núi, Mr. Cường. Chào mọi người, mình là Optimus, mình tên là Trần Văn Cường, thì mình cũng là một cựu thành viên của GAM. Và cũng hy vọng là ngày hôm nay sẽ góp sức cho những cái gì mà anh TK đang muốn chia sẻ đến cộng đồng game của chúng ta. Yes, thì là chắc là đầu tiên là bắt đầu là trước khi Optimus trở thành Optimus hay là Cường Bảy Núi thì lúc mà là vẫn chỉ là Cường thôi, thì là chính Cường là ai, right? Thì thực ra trước khi mà em đặt cái nickname để đi thi đấu chuyên nghiệp á, thì em chơi game rất là lâu rồi. Tức là hồi nhỏ thì thuần là thích chơi game. Xong rồi em lại có một cái ước mơ đó là bởi vì em hồi nhỏ là cái việc đi học của em nó không có được thuận lợi. Thành ra là em chỉ có hy vọng vào là sau này mình sẽ đi thi đấu cái gì đó, thì mình mới thật sự có thể thay đổi được cái điều kiện sống của mình. Thì Sài Gòn Soccer là cái đội đầu tiên của Liên minh Việt Nam là đi đánh JBL ở Đài Loan. Đó là em đọc tin tức thì em thấy thì em bắt đầu em nói là đây mới là cái mình muốn. Cái việc đi thi đấu á, nó là cái con đường duy nhất để em có thể thay đổi được cái điều kiện của cá nhân em và gia đình em. Tại vì hồi xưa á, ở những cái khoảnh khắc mà em rơi vào tầm năm 2010, năm 2009, năm 2010 trước khi Liên minh ra mắt 1-2 năm đi, thì em mường tượng ra là sau này em sẽ đi làm những cái ngành nghề mà nó sẽ hơi vất vả một tí. Ví dụ như là đi sửa xe chẳng hạn. Đó, tức là mình biết là cái ngành nào thì cũng sẽ có cái cơ hội của nó. Nhưng mà đó là tương lai em sẽ chớm ra là em sẽ đi bưng quán cà phê hay là phục vụ hay là đi làm sửa xe hay là làm một cái nghề nào đó gọi là lao động phổ thông thôi. Và ở cái khoảnh khắc mà em nhìn thấy được cái liên minh huyền thoại á, thì em mới nói là mình phải all in vào đây. Chắc là mọi người cũng chưa hiểu được 2012 là cái môi trường nó như thế nào. Maybe em chia sẻ thêm để mọi người cũng biết, tại vì là chắc là em trải qua rất là nhiều cái khó khăn, tại vì lúc đó thì là thể thao điện tử, eSport, Liên minh huyền thoại, mọi thứ nó chưa có gì rõ. Đấy. Nếu mà anh quay về 2012 á, thì Việt Nam của mình là lúc đó là Garena chính thức phát hành Liên minh huyền thoại. Thì ở thời điểm đó là Garena họ có một cái diễn đàn, và ở trên đó định kỳ tầm vài tháng thì họ sẽ có một cái giải đấu. Đó thì và cũng cùng cái năm 2012 đó là đội tuyển Sài Gòn Soccer là làm một cái cú hích chấn động Đông Nam Á, là lần đầu tiên vô địch và đem được cái vé chung kết thế giới về cho Việt Nam.
Sau đó ra chung kết thế giới thì lại thắng được cả một team đến từ Bắc Mỹ. Đó là tạo ra một cái gọi là sự bùng nổ người chơi. Thành ra nó bắt đầu là giải đấu nó nhiều hơn. Thì thời điểm đó là em tham dự một cái giải đấu online. Xong rồi em vô địch cái giải đó. Rồi em mới được một cái người ở ngoài miền Trung á, tức là tuốt ở ngoài Đà Nẵng, gần Đà Nẵng một tí. Thì anh đó mới mời em ra ngoài đó để thi đấu cho cái đội tuyển đó. Thì em là một, có thể nói là nếu như không tính tất cả những đội tuyển của Garena nha, tại vì hồi đó là chỉ có Garena là có chỗ tập luyện và có lương thôi, thì không tính Garena thì em là một trong, phải nói là chắc tầm 3 người đầu tiên là được nuôi và được trả lương từ cái game Liên Minh này. Wow. Tại vì em nghĩ là bên cạnh đó vẫn sẽ có một vài cá nhân khác nữa, nhưng mà em là một người mà được một anh chủ đội đem về và lo cho chỗ ăn, chỗ ngủ và chỗ tập luyện, cùng với đó là hàng tháng họ trả lương là từ 2012. Lúc mà em mới bắt đầu thì em vào đội nào trước? Hồi đó là em cái đội đầu tiên em đánh đó là đội miền Trung em vừa kể đó là tên là TK Clan. TK Clan à? Đúng rồi. TK Clan. Đúng rồi. Let's go. Maybe mình phải bring it back nè. Let's go. Đội đó là ở thành phố Tam Kỳ. Đó là viết TK là viết tắt của hai cái tên thành phố. Thì em đánh ở đội đó cho tầm hơn 1 năm thì em mới di chuyển về Sài Gòn, tại vì cái đội đó nó không có cái điều kiện để phát triển, tức là cái anh đó có thể nuôi em được, nhưng mà em cảm thấy rằng là cái đội tuyển đó ở cái vị trí đó và cái cơ hội những cái giải đấu mà mình tham dự được á thì nó không quá to. Ví dụ như ở Sài Gòn thì sẽ có Sài Gòn Soccer là đánh GBL và tất cả những cái tinh túy nó sẽ tụ hợp về đó. Còn ở khu vực của em nó giống như là một cái tỉnh nhỏ ở ngoài miền Trung thôi. Thì ở đó thứ nhất là không có người để có thể tham gia vào cái đội tuyển của mình, để có thể khiến cho cái đội mạnh lên, và mình sẽ có cái cơ hội này cơ hội kia. Cho nên mới về Sài Gòn. Thì về Sài Gòn em mới vào một cái đội tuyển thứ hai tên là Boba Minion. Là nó chưa phải là Boba Marine trở thành tiền thân của GAM bây giờ. Nó là một Boba nhưng mà nó là khác. Đó thì em mới thi đấu được một thời gian á. Thì có một cái chị Phượng Jun á, anh TK chắc cũng biết. Chị mới mời em ra ngoài Hà Nội. Tức là Garena hồi đó là anh phải biết là sẽ có 3 miền là Bắc, Trung và Nam. Thì Nam sẽ có Sài Gòn Soccer, Sài Gòn Fantastic Five. Miền Trung sẽ có Đà Nẵng Relax. Hà Nội sẽ có Hà Nội Reagan, Hà Nội Phoenix. Đó là 5 đội trực thuộc Garena. Thì chị Phượng là làm quản lý ở trong Hà Nội Reagan. Thì chị mới kêu em về đó. Thì tại vì em với lại anh Archie á là cùng là sinh hoạt ở Boba. Tức là tụi em gặp nhau rồi, và anh Archie cũng xuất thân là từ Boba mà ra, tại vì ảnh là huyền thoại của Star Boba. Đó thì em mới xin anh Archie một cái lời khuyên là em có nên đi Hà Nội hay không. Thì anh Archie mới nói là thôi vô đây đi chứ đừng đi ra đó. Nên lúc đó là Archie đã ở ngoài Hà Nội rồi. Không, Archie là ở trong Sài Gòn Soccer. Anh Archie mới kêu em vào đó chứ đừng có đi ra Hà Nội. Thì lúc đó là chị Phượng mới trách cái anh quản lý của Sài Gòn Soccer là cướp người. Thì nên lúc đó là đúng là xong em chọn vào Sài Gòn vì Archie ở đó. Đúng rồi, tại vì đối với em anh Archie á là giống như là hai người tụi em đều là người Boba. Thì anh Archie giống như là một người anh đi trước vậy đó. Thì anh Archie nói cái gì là chắc chắn em sẽ nghe. Và thật ra thì ở thời điểm đó thì em cũng không suy nghĩ nhiều đâu, chỉ biết là ông anh của mình chắc chắn sẽ muốn tốt cho mình. Nhưng mà em nghĩ là đó là cái quyết định mà nó đúng. Tại vì không phải nói là cái team Hà Nội Reagan nó yếu, mà em cũng không chắc á, là ra Hà Nội thì cái kết quả nó có như hiện tại hay không. Nhưng mà chắc chắn thời điểm đó là cái Sài Gòn Soccer là cái đội tuyển tinh túy nhất của Việt Nam. Tại vì ngay sau khi em vào là Garena đầu tư rất nhiều tiền đem huấn luyện viên Hàn Quốc về luôn. Đó là huấn luyện viên Hàn Quốc đầu tiên của Việt Nam. Anh đâu có biết đâu. Năm 2014. Thì Sài Gòn Joker có một cái coach là người Hàn Quốc. Đúng rồi. Là huấn luyện viên đó là thầy Lee. Thì là thầy Lee đó là đợt vừa rồi là cũng làm cho CBRS anh. Đúng rồi, anh cũng biết là thầy Lee. Mà anh đâu có biết là thầy Lee là như trước là Sài Gòn Joker. Đúng rồi. Thì thầy Lee cũng ở Việt Nam rất là lâu năm rồi đúng không? Đúng rồi. Thầy Lee qua Việt Nam là từ cuối 2013 là 10 mấy năm rồi. Xong rồi tất cả những con người như là Anachi hay là nói chung là những huyền thoại của liên minh đời đầu á, thì mới rời Sài Gòn Soccer, mới lập ra một cái đội tuyển tên là không phải là lập ra mà là gia nhập vào một cái đội tuyển. Đó, xong rồi mới đổi tên nó thành là Boba Marine. See, I didn't even know this story. Anh không biết cái câu chuyện này luôn nha. Ok. Thì đó là gốc của GAM. Đó.
em nhớ là cái đội tuyển đầu tiên luôn á, là gốc của Gam luôn á, cái slot á, là tên là TT Miracle Boba. Đó là rất là lâu rồi, là phải là 10 năm rồi. Thì đó là từ từ rồi mọi người mới, người này đi rồi người kia đến rồi mới lập lại là thành Boba Marine. Thì từ đó là mọi người mới thi đấu, và năm 2016, cuối 2016 là mới bắt đầu là thành là Gam. Là Gam là viết tắt của Gigabyte là G. Gigabyte là hãng tài trợ. Adonis là nhà tài trợ cái gaming house, đó là một cái tiệm net, là A. Và M là Marine, là tên đội, là GAM. GAM, Gigabyte Adonis Marines, the original right here, man. Đó là một cái câu chuyện là history đó. Tại vì anh cũng nghe sơ qua, một lần đầu tiên là có người ngồi giải thích lại cho anh. Tại vì là em là người là from the original, right? Thì là lúc mà cái năm là 2016, anh biết là 2017 là cái năm là mọi người làm một cái ai cũng nhắc về GAM 2017. Thì chắc là anh hỏi em về cái câu chuyện mà 2017 mà các em có cơ hội để đi MSI này, xong mọi người cái sân khấu là anh luôn luôn nghe câu chuyện đó mà mọi người là GAM, mấy cái câu chuyện đó là cực kỳ hay. Anh cũng rất là muốn lắng nghe từ cái câu chuyện mà em cũng đã trải qua cho MSI 2017 á. Thì thực ra hồi xưa là ở cái thế hệ Sài Gòn Soccer á, thì tụi em là không có dành cái tâm trí để mà thi đấu với các đội tuyển Việt Nam. Tại vì thời điểm đó thì Sài Gòn Soccer là đánh GBL, không đánh VCS. Hồi đó là anh nếu như anh đang là đội đánh GBL á, là anh sẽ không được đánh VCS. Xong rồi sau đó thì thua hoài, thua Đài Loan nhiều lắm. Thì tất nhiên là khi mà mình thua ở đâu thì tất nhiên là mình là người chơi game thì mình không bao giờ muốn thua, mình sẽ muốn mình thắng người ta. Thì dần dần là cái tâm trí đó nó ăn vào trong cái suy nghĩ của em, có nghĩa là em không chấp nhận được cái việc là tại sao mình cứ thua họ. Rồi bắt đầu là đến cái giai đoạn mà từ Boba Marine mà chuyển thành Gam á, tụi em có một cái giống như là một cái hoài bão rằng là cái đội tuyển Việt Nam của mình nó chưa bao giờ yếu đến như vậy. Nhưng mà tại sao cái kết quả của mình ở trên cái môi trường quốc tế nó không có được đúng với cái thực lực của mình. Thì thành ra là tụi em mới kiểu như là all in. Ví dụ như thời điểm đó là tụi em có thể kiếm được 10 đồng đi, thì tụi em chỉ lấy 2 đồng thôi. Tại vì thời điểm đó anh biết là cái ngành eSports của Việt Nam nó không có nhiều nhà tài trợ. Và từ tài trợ về lương nè, rồi về chỗ ăn, chỗ ngủ. Hồi đó tụi em sống trong cái phòng nó chỉ vỏn vẹn tầm 20 mét vuông thôi, tầm 10 người, 20 mét vuông. Thì sẽ có là khoảng 6 tới 7 tuyển thủ, một huấn luyện viên. Đó là dao động, đó là cứ sống trong một cái môi trường tầm 20 đến 30 mét vuông là mừng lắm rồi. Mà nó cũng không phải là sẽ được người nấu ăn cho đồ. Không sướng giống bây giờ. Mọi người phải biết ơn mấy cái gì mà các bạn giống là mấy người huyền thoại của mình, giống Optimus đã phải hy sinh để các em có một cái ngành nữa bây giờ là cũng sướng hơn tí, right? Em nghĩ là cũng tức là thời điểm đó thì mình cũng là người đi đầu thì mình cũng nhận được những cái giá trị nó xứng đáng, chứ cũng không hẳn là hy sinh. Nhưng mà có nghĩa là ở cái thời điểm đó là tụi em không có quan tâm tới cái thu nhập, mà là tụi em muốn chứng minh. Nghĩa là mình muốn là cái tuổi trẻ của mình sẽ dành một chút thời gian ra để mình chứng minh được rằng là cái năng lực nó như vậy. Thì thành ra nó mới tạo ra được một cái sự bùng nổ. Tại vì gần như là 100% thời gian của tụi em á, ví dụ như thời điểm đó thì các cái trụ cột về chuyên môn sẽ là em, Antinikun và Anachi. Levi thì lúc mới vào thì Levi kiểu như là chưa quen lắm. Thứ nhất là Levi là văn hóa ngoài Hà Nội là cái cách nói chuyện của mọi người cũng sẽ khác nè, ngôn ngữ dùng cũng sẽ khác nè. Đó, thành ra là Levi mới vào thì mọi người sẽ phải như là hỗ trợ Levi để thích nghi. Thì lúc đó Levi chưa nói được nhiều, thì ví dụ như mọi người nói 10 phần đi thì Levi sẽ đóng góp 1-2 phần vô thôi, còn 8 phần còn lại là sẽ là 3 người còn lại. Xong rồi dần dần thì mọi người cũng thân với nhau hơn. Nhưng mà cái quan trọng đó là ví dụ như em với Antinikun là hai cái người mà sẽ, thứ nhất là nhìn ra được cái chiến thuật, thứ hai là hai anh em sẽ trao đổi chéo với nhau. Ví dụ như là có những điểm mà em làm chưa đúng thì Antinikun sẽ nói là em cần phải chỉnh chỗ này, và ngược lại là Antinikun đưa ra cái chỉ đạo chưa đúng thì em cũng phải góp ý cho Antinikun là em cảm thấy cái kết quả của cái ván đấu này nó chưa đúng như những gì mà anh đang vẽ ra. Thì anh em cứ ăn cũng đi với nhau để ngồi nói, ví dụ như là ngồi ăn cơm cũng ngồi bàn về liên minh, mới ngủ dậy vô Ken thì cũng về liên minh, rồi rảnh thì cũng không đi chơi thì cũng bàn về liên minh. Tức là cuộc đời của em, rồi Anachi,
Levi với lại anh Tinikun đó là 4 người giống như là trụ cột, với lại anh Linh chủ GAM thời đó nữa. Là 5 người là chỉ có làm sao để Việt Nam có thể có cái kết quả tốt thôi. Yeah, wow, that's amazing. But so bây giờ là nếu nói từng người đi thì lúc đó là em thấy là ngoài giống ví dụ em mới nói là em với Tinikun sẽ trao đổi chéo với nhau, thì trước đó là ngày xưa cái vai trò ví dụ của Archie hay là cái Archie sẽ đưa gì cho đóng góp gì cho team? Em cũng không thể giải thích chi tiết trong cái podcast này được, tại vì nó sẽ cần phải chi tiết rất dài, nhưng mà đại khái là anh Archie á, ảnh sẽ có một cái trách nhiệm là có nghĩa là mỗi một khi mà ảnh lên tiếng thì em với lại tất cả mọi người sẽ nhìn thấy rằng là anh này anh ít nói mà giờ anh nói là vấn đề này phải nghiêm trọng đó. Có nghĩa chưa biết là anh Archie nói đúng sai, nhưng mà anh Archie đã lên tiếng là nó phải rất nghiêm trọng thì ảnh mới lên tiếng, tại vì anh đã quan sát, anh sẽ ít nói, tại vì anh Archie là một người mà đã rất hy sinh. Anh giống như anh TK sẽ thấy được rằng là Levi là một huyền thoại đi rừng của Việt Nam. Là người ta biết Levi là huyền thoại đi rừng, và tất cả thời gian sự nghiệp Levi từ lúc vào GAM là Levi chỉ tập trung đi rừng, còn anh Archie đã phải đi support, đi AD, đi top, đi rất nhiều. Có nghĩa là cứ chỗ nào thiếu là anh phải chám vào, thì nó tạo ra một cái sự gọi là anh sẽ không xây dựng được cái tiếng tăm của mình là một. Thứ hai là cái thời gian mà anh phải di chuyển liên tục qua từ vị trí này tới vị trí này á, nó sẽ khiến cho cái chuyên môn của anh ở cái vị trí đó nó không đủ cứng để bản thân anh có thể vượt qua được những cái người ở trên thế giới. Nhưng mà anh cũng đã làm rất là tốt khi mà anh đã giống như là ví dụ như giờ GAM thời đó yêu cầu một người đi đường trên hay là một người đi hỗ trợ là 7 điểm đi, cho nên chi ít nhất cũng phải là 6,5 ít nhất đó nha. Có những lúc anh làm 8-9 luôn, nhưng mà rất là vất vả cho anh. Nếu mà nghe vậy thì cũng nhắc lại cho TK về cái văn hóa ở game, mình luôn luôn muốn là we not me. Thì nghe mấy câu chuyện đó của giống Archie là team cần gì Archie sẽ nhảy vào, thì đó đúng là cái ý nghĩa của we not me. Big shout out to FPT Telecom for keeping our team connected, not only with this podcast, but with our fans, the community, and everyone around the world. Thank you for helping us to continue to level up and share our story from Vietnam to the rest of the world. Thì bây giờ là quay lại cái MSI 2017 này, lúc mà em đang nghe mọi người đang chi em, cái cảm giác của em lúc đó, tại vì đó cũng là chắc là lần đầu tiên mình được nghe ở lúc mà mình đang ở nước ngoài và mọi người đang ủng hộ cho một đội Việt Nam. Thì em giống đưa mọi người quay lại cái khoảng cách đó để giống anh cũng muốn feel lại là cái câu chuyện đó của em á. Thật ra hồi đó anh là lần đầu tiên mà tụi em đi xa tới như vậy, có nghĩa là bay tận qua Brazil, right? Yeah. Xong rồi nếu như mà mình nói về cái người hâm mộ á, thì ở các cái khu vực đó thì các cái đội tuyển như là Vitus Pro thì họ sẽ có rất là nhiều fan. Thì em còn nhớ cái trận đầu tiên khi mà tụi em đánh với lại Vitus Pro á, là khi tụi em bước lên sân là khán giả họ làm tụi em giống như là họ áp đảo, anh hiểu không? Tức là giống như là chỉ cần bên Vitus Pro họ trade trúng một skill thôi là khán giả dưới là la lên. Thì nếu như ai tâm lý yếu á, thì nó sẽ tạo thành một cái áp lực rất là lớn, đúng không? Nhưng mà thật ra GAM tụi em thời đó tụi em biết á là mấy cái đội tuyển này á, mình tụi em sẽ ví dụ anh về nhá. Khi mà mình hơn trình người ta, mình sẽ ví mình giống như chiếc xe tăng vậy đó. Người ta giống như con gián vậy đó, mình cán ngay người ta. Thì cái việc mà tụi em khán giả càng la như vậy thì tụi em không có áp lực, mà tụi em càng cảm thấy rằng là mình phải làm cho những cái người này nè im lặng. Đó. Là mình biến từ một cái nhà thi đấu thành cái thư viện. Và tụi em còn làm hơn được cái đó nữa là tụi em biến cái người mà đang hô, ví dụ như là người ta ủng hộ cho Vitus Pro, mình biến họ thành người ủng hộ chơi GAM. Yeah, dude. See, that's how you change the game. Đó là chính là cái là nếu mà anh nói đây là cái podcast của mình là Game Changers. Thì anh đang muốn gặp người giống em để chia sẻ mấy câu chuyện như vậy. Tại vì mấy cái câu chuyện đó là cái mà các em đang không phải chỉ chơi cái game mà các em thay đổi cái cách chơi luôn. Em hiểu không? Thì mấy cái câu chuyện đó là cái mà anh rất là thích nghe. Right? Thì quay lại về là cái lúc đó thì là em nói là mọi người là all in, thì cái gì đó lúc đó mà em vẫn trẻ là em chưa quan tâm về giống là tiền lương, em chỉ muốn làm sao để có một cái dấu ấn cho Việt Nam, để cho VCS làm sao để mình ra ngoài thế giới mà là mình làm tốt được á. Thì cái all in mentality của các em á, thì là chính cái đó là cái mà em thấy là giúp các em để level up hay là
Có điều gì khác không? Thực ra thì hồi đó là tụi em cũng một phần là biết ơn. Tại vì đối với cá nhân em đi, thì thật ra như em có chia sẻ với lúc đầu đó là nếu như em không có liên minh thì bây giờ là nhiều khi em phải làm phục vụ hay là làm một cái lao động phổ thông bình thường thôi, có nghĩa là vẫn đủ ăn đủ sống nhưng mà nó sẽ không có đầy đủ như bây giờ. Thì cá nhân em cảm thấy rằng là mình cứ, tức là thời điểm đó là đã có thể kiếm được 10 đồng nhưng mình lo kiếm tiền thì nó cũng không phải là cái mục đích của mình. Nhiều khi mình cũng phải cảm thấy rằng là mình phải đền đáp lại những cái gì mà khán giả liên minh nước nhà họ mang đến cho mình. Ví dụ như là tụi em lúc đó có những cái hợp đồng quảng cáo thì cũng một phần là nhờ người hâm mộ họ ủng hộ thì có nhiều view thì mới có được cái đó. Nhưng cái gốc á, là tại vì em xuất phát điểm là em không đến với liên minh là chỉ đơn giản là vì tiền, mà tại vì em muốn đi thi đấu. Thì cái khao khát của một người khi muốn đi thi đấu là danh hiệu, nó sẽ luôn là danh hiệu. Thì ở cái thời điểm mà khi mà từ Boba Marine chuyển thành GAM, tụi em có rất là nhiều cái áp lực. Tại vì anh biết ví dụ như là anh Tinikun, ảnh là một người nói được 3 ngoại ngữ thì anh có thể kiếm rất nhiều tiền. Nhưng mà anh vẫn chọn là lấy một, ví dụ như em nhớ chính xác là từ Boba Marine chuyển thành GAM thì một tháng chỉ có 4 triệu thôi. Đó là thời điểm đó là mọi người có thể kiếm, không thể nào mà năm 2017 một người nói 3 ngoại ngữ chỉ kiếm 4 triệu một tháng. Mà 4 triệu đó thậm chí là anh còn phải bỏ ngược vào, ví dụ như là tuyển thủ nó bị bệnh anh còn phải lo cho nó một tí, tại vì không có tiền, thật ra là không có tiền. Thì tất cả mọi người là ngoài cái công việc á, mọi người còn gặp những cái áp lực, ví dụ như là gia đình cũng sẽ hỏi. Đó thì mọi người cảm thấy rằng là mình phải chơi một cái, tức là một là mình sẽ đẩy hết luôn, nghĩa là mình all in, là tất cả thời gian mình sẽ cố gắng để mình làm trong một năm thôi. Tụi em xác định luôn mà nếu mà năm 2017 nó không thành công là tụi em cũng bung. Đó. Nhưng mà cuối cùng nó lại thành công, thành ra cái GAM mới được duy trì và giữ lại. Chứ xác định luôn là nếu năm 2017 đó mà GAM chỉ cần là đơn giản là GAM không đi được chung kết thế giới hay là MSI thì tụi em cũng tan đàn xé nghé. Nhưng mà may mắn cho tụi em là tụi em làm được những cái gì mà tụi em tin. Tại vì nó cũng sẽ nói qua rất là nhiều trong các cái kết quả tập luyện á. Nhưng mà hồi đó anh biết là cái tập luyện ban đầu nó xuất phát điểm từ cái việc mà trình độ của Việt Nam của mình nó phát triển lên đó, nó cũng đến từ một cái buổi ngớ ngẩn của em với Tinikun thôi. Hồi đó thì Việt Nam của mình sẽ được tập luyện với lại các đội VCS và các đội đến từ Đông Nam Á như là Singapore hay là Malaysia. Thì Việt Nam của mình là hầu như là đã out trình cái khu vực đó rồi. Lúc ở 2017 là đã out trình rồi. Thì tập luyện với lại những cái đội mà yếu hơn mình đó thì nó lại không mang đến nhiều ý nghĩa. Nhưng mà thời đó mình chưa có cái mối quan hệ hay là các cái hội nhóm để hẹn tập luyện như bây giờ. Thì em mới kêu anh Tinikun á, anh ơi bây giờ mình lầy đi, mình nhắn tin cho fanpage người ta, mình xin người ta train với mình. Thì tụi em mới đánh liều nhắn cho 3-4 fanpage của mấy đội bên Hồng Kông với Đài Loan á. Họ trả lời, họ nhắn tin, họ đưa cái tin nhắn của mình đến cho quản lý. Đó, xong rồi mà họ không nói tiếng Anh luôn. Nhưng mà may mắn là anh Tinikun ảnh nói được một chút tiếng Hoa. Thì ảnh mới dùng một cái vốn ngoại ngữ của ảnh để ảnh trao đổi với những người đó. Thì những người đó người ta kiểu như là người ta ấn tượng, người ta cũng cảm thấy là ta có thể nói chuyện chuyên môn với người này thì họ ưu ái mình hơn. Họ sẽ sắp xếp lịch tập luyện cho mình. Rồi từ đó vô là cứ trung bình là 10 trận tập luyện với các khu vực đó. Thì mình thắng được có 1 có 2 thôi. Nhưng mà họ vẫn cứ muốn tập với mình. Tại vì họ cũng cảm thấy rằng là tụi mình là kiểu như là, tức là họ vào họ tập với mình thì họ 10 là họ thắng 8. Nhưng mà lúc nào mình cũng làm khó họ, tại vì kiểu như là mình lúc nào cũng kiểu là anh chỉ cần anh mắc lỗi thôi là tôi trừng phạt anh. Chứ không phải là tụi em vào train với cái tâm thế là 1 giờ phải train, 3 giờ phải train, 5 giờ phải train, không. Tụi em là những người đang muốn thay đổi cái bộ mặt của khu vực, thành ra là cái khát khao, tức là tụi em đánh kiểu như là điên lắm, nhiều khi đưa ra những cái chiến thuật rất là khó khăn để cho người ta phải suy nghĩ. Có những lúc á mà những cái đội tuyển họ tập luyện họ kêu là tụi bay đừng có đánh mấy cái chiến thuật tào lao nữa, tụi bay đánh game bình thường thôi thì tụi tao mới chen với tụi bay nữa. Có nghĩa là anh thấy đó là khi mà họ tập luyện với mình á, là họ không biết là chuyện gì sẽ xảy ra trong cái trận đấu đó. Tại vì mình cứ suốt ngày mình cứ cố gắng mình làm mọi cách để mình thắng họ luôn, từ cái việc mình swap lane cho tới mình chơi bài này mình đánh bài kia, thì tụi em đã rất cố gắng để có thể làm được những cái điều đó. Và cuối cùng thì cái kết quả mà được tập luyện với cái khu vực thời đó em gọi là MMS đi, tức là mình sẽ tính chung là Hồng Kông, Đài Loan rồi các cái khu vực đó thì mình gọi là MMS, thì nhờ đó mà cái trình độ của tụi em nó thật sự là nó nâng lên rất là nhiều.
Thì đó là tốt, tại vì là các em đang thi đấu. Nếu mình muốn phát triển thì mình phải chơi với người giỏi hơn mình, thì họ sẽ là người sẽ giúp mình để phát triển thêm thôi, đúng không? Lúc đó cái YouTube thì có mấy cái video để em học hỏi được. Các em cũng đang chỉ mới bắt đầu chơi mấy đội ở nước ngoài, thì lúc đó là các em lên cái strategy hay là làm sao để các em chiến thuật, tự kiếm cách hay là sao, anh chưa hiểu rồi. Thì em nghĩ là trong thể thao nói chung luôn á, là nó sẽ có cái kỹ năng của mỗi cá nhân. Thì ngay cả huấn luyện viên cũng sẽ có kỹ năng của họ. Thì anh Tini Kun thời đó là nổi tiếng ở Việt Nam mình là đưa ra những cái chiến thuật dị từ phải trước đó 1-2 năm rồi. Nhưng mà cái thứ mà khiến cho cái kết quả trước đó của anh Tini Kun chưa được hợp lý đó là tại vì ảnh có thể nghĩ ra cái trò đó, nhưng cái người vận hành không biết cách vận hành. Nhưng mà cái cốt lõi của cái liên minh này đó, nó không phải là anh sẽ đánh dị, không phải là anh sẽ làm những cái thứ dị. Cốt lõi của liên minh vẫn là những cái kiến thức cơ bản, farm lính, cắm mắt, rồi di chuyển, nó vẫn là những cái cơ bản nhất trước. Thì những người như là Anachi hay là Levi hay là em hay là anh Tini Kun thì đã có những cái kiến thức cơ bản về game nó nằm ở mức vững một tí rồi, thì mình chỉ có thể đi tìm những cái nâng cao để mình học thêm thôi. Thì khi mà anh Tini Kun ảnh đưa ra một cái chiến thuật, Levi sẽ có trách nhiệm là sẽ tính coi là khoảng thời gian anh Tini Kun đưa ra là có hợp lý hay không, tình huống đó di chuyển tới chỗ đó, đánh cái pha đó là đúng hay sai. Thì Levi sẽ có trách nhiệm của người đi rừng, em sẽ có trách nhiệm của người đi mid, và em với Levi sẽ phải có trách nhiệm với nhau trong việc kết nối với nhau. Ví dụ như chiến thuật đó đưa ra là phút thứ 3 mình sẽ găng mid, thì em với Levi sẽ phải nhìn nhau và nói với nhau xem là có được hay không. Đó là trách nhiệm của mỗi cá nhân và tập thể. Thì Anachi cũng sẽ có trách nhiệm là Anachi cũng sẽ là người đi hỗ trợ đi, thì anh sẽ nhìn coi là ở cái khoảnh khắc đó mid và rừng của mình đánh ở đường trên thì ở dưới của mình nó có bị cái gì hay không. Thì tất cả mọi người sẽ tạo thành một cái tập thể thống nhất. Thì sẽ cuối cùng là sẽ đưa ra là làm cái đó. Và có lúc á, thì có những chiến thuật thì nó sẽ hợp lý và nó cho ra luôn được cái kết quả, và mình có thể thấy được rằng là cái này hay nè và mình có thể làm. Nhưng có những lúc thì thời gian nó không đủ, tại vì anh tập với một đội anh chỉ có thể làm cái đó một lần thôi, anh làm lần thứ hai người ta bắt bài. Thành ra là mình sẽ phải làm giống như là mình sẽ đem lên trên sân khấu vậy đó, là mình vô trận đầu mình làm, trận sau mình bỏ. Đó, thì có lúc làm nó hiệu quả, nhưng mà có lúc làm á, nó chưa nói là cái chiến thuật đó nó hiệu quả hay là không, nhưng mà mình làm nó bị sai. Ví dụ như là anh chọi cái chiêu hụt thôi, ví dụ như anh đánh con Lee Sin anh sống anh hụt cái là nó mọi thứ nó sẽ khác rất là nhiều. Thì đôi lúc nó sẽ đặt ra một cái câu hỏi là cái chiến thuật này liệu nó có phù hợp hay không. Thì thời điểm đó là tụi em chấp nhận là tụi em đánh bạc ở trên cái trận đấu luôn, là mình cứ làm thôi, thua thì mình sửa sau. Tại vì bây giờ mình không có thời gian, mình không phải lúc nào mình cũng sẽ có 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần để mình tập luyện. Đôi lúc nó chỉ có 1 ngày thôi, đôi lúc nó chỉ có 1 ván thôi. Còn đôi lúc là đi ra, có những thời điểm tụi em khi mà tụi em đi ra quốc tế không có đội tập với mình luôn, nghĩa là ngày hôm đó chỉ có ngồi đánh xếp hạng thôi. Đó, thì mình phải chấp nhận rằng là mình chỉ nghĩ ra rồi mình bàn với nhau rồi mình làm. Thì điểm mạnh của anh Tini Kun thời đó là rừng. Đó là thì anh Tini Kun mới dựa vào cái đó và phát triển ra là anh Tini Kun sẽ nói với lại Levi rằng là em sẽ làm cái này, cái này, cái này. Xong rồi quay qua thì anh Tini Kun sẽ kêu là mid có thể hỗ trợ cho Levi cái này hay không, Anachi có thể hỗ trợ cho Levi cái này hay không. Thì em với lại Achi hay là tất cả mọi người sẽ cùng nhau và chốt lại rằng là cái này được, cái kia không được. Thì tức là cái chiến thuật của GAM á, nó không riêng gì là một cái công lao của bất kỳ một cá nhân nào cả, nó là của một tập thể. Thậm chí là tất cả những thành viên như là Stark hay là Ren, đó là những cựu tuyển thủ của GAM trước đó, thì tất cả những cá nhân đó đều đóng góp vào. Tại vì nếu như không có những người đó thì họ sẽ không thể nào trả lời cho tập thể đó được rằng là cái đó nó có làm được hay không. Hay. Thì bây giờ là một cái bài học mà theo em thấy là từ 2017 mà em muốn truyền đạt cho đội bây giờ, mọi người đang chơi ở trong LCP ví dụ bây giờ, thì là một cái bài học từ 2017 á, là em có một cái bài học gì đó? Em cũng không biết nữa, tại vì em có cảm giác rằng là các bạn bây giờ cũng đã rất là đang cố gắng. Nhưng mà mặc dù là ví dụ như người ta cứ hay nói rằng là thế hệ sau lại không có được cái thành tích tốt hơn cái thế hệ 2017 đó, nhưng mà đối với em á nha, nhiều khi giờ anh đưa cho em cái kết quả của 2017 và bắt em thi đấu tiếp những năm tiếp theo, chưa chắc em đã giữ được nó. Chứ đừng nói là em làm được tốt hơn, nhiều khi nó sẽ đi xuống. Còn ở đây là các bạn trong suốt 7 năm qua, 9 năm qua thì các bạn tuyển thủ của VCS cũng có thể coi là các bạn vẫn giữ vững được cái vị thế của VCS của mình đi. Thì em cảm thấy rằng là các bạn cũng đã làm rất là tốt rồi.
Nhưng mà nếu mà có một cái gì đó để gọi là cho các bạn học từ cái đội hình 2017 đó là khi các bạn đi thi đấu thì các bạn phải làm sao đó. Bây giờ có rất là nhiều cách, cụ thể thì như thế nào, ví dụ như là nhưng mà nó là về tài chính. Có nghĩa là cái bài học ở đây là nếu như các bạn đi thi đấu và cái đội tuyển của các bạn ổn định về tài chính và cá nhân các bạn cũng ổn định về tài chính thì cái phong độ và cái sự tập trung của các bạn vào sự nghiệp nó sẽ tốt hơn. Đó là những gì mà tụi em thấy. Tại vì hồi đó anh biết là nhiều khi em với Tynecun đi ăn không có tiền ăn. Có hôm hai anh em rủ nhau đi ăn, thằng này rủ thằng kia kêu hết tiền, thằng này kêu đi tao bao. Nó khổ tới cỡ đó. Thì nó mới tạo ra được những cái thiếu sót. Nó mới cần phải có thời gian, nhưng mà thời gian nó cũng không lắp đầy đủ. Phải có tài chính. Giống như ví dụ như giờ hiện tại anh thấy là cái tuyển thủ sẽ ngủ trên một cái nệm. Thời đó tụi em ngủ nhiều khi ngủ dưới đất. Thì sáng dậy người nó uể oải thôi là nó đã khác so với lại một ngày mà mình bình thường. Thì cho nên là từ đó tới bây giờ thì em vẫn cảm thấy rằng là khi các bạn đi thi đấu, các bạn có được cái ổn định tài chính và cái tâm lý của các bạn nó yên tâm thì mình sẽ thi đấu tốt hơn. Chứ đừng có kiểu như là vừa thi đấu xong cái có tiền rồi cứ thích xài gì thì xài, thì nó sẽ tạo ra một cái tâm lý. Ví dụ như giờ mình thi đấu 5 năm xong, mình nhìn lại mình cũng chẳng có cái gì, thì nó sẽ tạo cho mình một cái áp lực. Thì nó khiến cho mình nhiều thứ có thể xảy ra. Cảm ơn em. Big shout out to FPT Telecom for keeping our team connected, not only with this podcast, but with our fans, the community, and everyone around the world. Thank you for helping us to continue to level up and share our story from Vietnam to the rest of the world. Nhưng mà hồi nãy là em cũng chia sẻ là không, ở trong 2027 là các em all in, và nếu không tốt thì là em sẽ là phải thay đổi hướng. Thì anh biết là trong 2018 thì em rời khỏi game đúng không? Thì lúc đó là em kể về câu chuyện đó là tại sao em rời khỏi game, mà cái tình hình lúc đó là sao? Thời đó là đến bây giờ khi mà tụi em ngồi lại với nhau á, em với Levi, anh Tynecun, Nachi, khi mà ngồi lại với nhau á, thì tụi em thấy thời đó thật ra là cái lý do mà tụi em tan rã ra, nó gọi là nó cũng kiểu như là do tụi mình chưa có trải qua nhiều cái sự kiện như vậy. Có nghĩa là khi cái đội tuyển bắt buộc bất kỳ một cái đội tuyển ở một cái giai đoạn nào nó cũng sẽ có một cái vấn đề. Thì vấn đề nó nhỏ hay lớn là nó sẽ phụ thuộc vào cái khả năng xử lý của tất cả những cái con người trong đó. Thì hồi đó thì cái câu chuyện nó cũng không có cái gì nghiêm trọng cả. Chỉ là hồi đó là như tụi em dành hết tâm trí vào trong game. Thành ra là tới lúc mà khi mà nó có những cái rắc rối nó xảy ra thì thằng nào cũng không biết phải xử lý như thế nào. Nhưng mà tụi em đã làm được một cái là, ví dụ như em đã muốn out game từ mùa xuân, là trước khi đi MSI luôn. Xong rồi tụi em đã cố gắng trụ lại cùng nhau đánh xong cả năm đó luôn. Có nghĩa là từ tháng 4 là em đã muốn rời game rồi, nhưng mà đánh tới tận tháng 11, 12 là đó là tụi em đã rất là cố gắng cùng nhau. Lúc mà anh hỏi em tại nếu mà tháng 4 rồi ấy, thì là em chia sẻ được về lý do là tháng 4 mà em muốn leave game rồi. Nó có nhiều cái mà bây giờ tụi em cũng khi ngồi lại với nhau tụi em cũng không nhớ chính xác. Nhưng mà đại khái là như thế này, tức là thời đó là bản thân em khi em làm đội trưởng á, thì em có một cái trách nhiệm là khi mà mọi người thi đấu nó bị kiểu như là không đúng như những gì mà đội tuyển mình đang thi đấu. Ví dụ như Anachi đi, mặc dù là Anachi là một người mà em coi như là một anh lực cả trong đội, nhưng mà khi Anachi ảnh thi đấu mà như có cái dấu hiệu gọi là cợt nhã, ví dụ như nhiều khi anh ngồi anh chơi nhưng mà anh mất tập trung á, em cũng sẽ kiểu như là nhắc nhở Anachi cái vấn đề đó. Thì những cái khoảnh khắc như vậy á, nó sẽ tạo ra một cái sự rạn nứt đó, giống như là Anachi sẽ không cảm thấy thoải mái về vấn đề đó. Thì nhưng mà tụi em lại không nhìn ra được cái đó từ sớm và cũng không biết cách là giải quyết như thế nào. Tại vì một phần là em còn nhỏ tuổi hơn Anachi, và Anachi thì là một người rất là thoải mái đó, nhưng mà em lại là một người mà như em nói với mọi người là tụi mình đã all in vào đây rồi, nhưng mà bây giờ nếu mà mình làm những cái gì đó mà ảnh hưởng tới cái kết quả thì nó lại không đúng. Nhưng mà cũng nhờ Anachi anh có cái sự thoải mái đó, thì những thành viên mới vào á thì sẽ được Anachi như là ảnh sẽ, ví dụ như thời đó em còn nhớ là No Way vào mấy ngày là khóc luôn, thì cũng nhờ Anachi là ảnh thoải mái như vậy đó, anh mới dìu No Way vượt qua được cái cảm xúc đó. Đó thì mỗi một cái của game thời đó nó đều sẽ có một cái tác dụng riêng.
Nhưng mà tới cuối cùng á, thì ở cái khoảnh khắc mà cái mâu thuẫn nó xảy ra thì tụi em lại không biết cách giải quyết. Có nghĩa là tụi em không biết làm gì với nó luôn. Và mọi thứ nó cứ trôi đi. Ví dụ như là thời đó là em với Levi cũng không nói chuyện với nhau. Đó. Mà bây giờ khi với em với Levi nhìn lại nhau thì thực ra cái thời đó mình không biết tại sao mình chả có cái vấn đề gì cả. Nó xuất phát từ một cái câu chuyện như thế này. Tức là có một cái trận đó là tụi em thi đấu với lại YG, tức là ở Sài Gòn Buffalo hay là Phong Vũ Buffalo sau này á. Thì trong cái trận đó là tụi em đánh, mặc dù á nha là thực lực của tụi em ở thời điểm đó là áp đảo hoàn toàn là từ Việt Nam tới Đông Nam Á hay là cái gì đó, tụi em áp đảo, nhưng mà vô cái trận đó tụi em đánh cái team em đánh tệ tới cái mức mà em phải giống như là em buông ra một cái câu, không phải là em nghi ngờ, em nói với mọi người em buông ra một cái câu đó, sao tụi bay đánh như mấy thằng bán độ vậy, kiểu như mình chửi. Tại vì em là cái người đội trưởng thì em phải có trách nhiệm là như mình phải sốc tinh thần hay là mình phải nhắc nhở mọi người rằng là tụi bay đang đánh rất tệ. Thì xuất phát từ cái buổi đó thì nó có một cái là giống như là ở ngay cái khoảnh khắc đó thì anh Tini Kun ảnh ủng hộ em. Có nghĩa là không phải là, tức là em không hề nói là mọi người bán đội hay gì hết, đúng không? Có nghĩa là nó chỉ là một câu chửi thôi, như là mình nói để cho mọi người tập trung lại thi đấu lên, nghĩa như sốc tinh thần mọi người lên. Nhưng mà Levi lại buồn cái việc đó. Đó, Levi lại giống như là Levi nói là em nghi ngờ Levi cái gì đó. Mà sau đó thì em, mặc dù là em không, giống như là tại em đang rất bực mình, thì em với Levi không thể nói chuyện. Thì ở trong cùng cái đêm đó thì em cũng có chia sẻ lại với mọi người là ví dụ như là anh Linh hay là anh Tini Kun hay là Nachi, em nói là em đâu có cái ý gì với mọi người đâu, nhưng mà ở khoảnh khắc đó như là Levi buồn. Xong rồi anh Tini Kun, cái này là chưa từng được chia sẻ, cái câu chuyện này là chưa từng được chia sẻ. Anh Tini Kun thậm chí có ý định kích Levi đó, thay tìm một rừng mới. Nhưng mà tới cuối cùng á, tụi em không có vì những cái cảm xúc cá nhân đó, có nghĩa là em không phải là em nói anh phải kích Levi cho bằng được. Cuối cùng tụi em vẫn ngồi lại với nhau và cái mâu thuẫn nó nằm ở đó, chẳng vì gì cả. Ra bây giờ nhìn lại nó chả có cái gì cả. Xong rồi ngồi lại với nhau và cảm thấy rằng là không có kích ai hết, tất cả mọi người đều đang làm rất là tốt. Thì thôi bây giờ cái gì không vui thì không nhắc đó, anh em cố gắng cùng nhau đánh hết cái năm này và gặt hái những cái thành công, xong rồi muốn làm gì thì làm. Đó là cuối cùng là mọi người ngồi lại. Ví dụ như em với Levi là rừng với mid, mà trong khoảng tầm 4 tới 5 tháng hai anh em không trao đổi riêng gì cả, có nghĩa là không có tạo ra cái sự thân thiết, chỉ đơn giản là vào giờ trên thì giao tiếp với nhau, đánh xong thì trao đổi, còn buông ra là kiểu như em với TK giờ ngồi kế bên nhau vậy, đúng không? Nhưng mà kiểu em cảm giác em có một mình em thì ở cái thời đó là có nghĩa là bản thân em là người sẽ có cái xu hướng là sẽ tiêu cực một chút, có nghĩa là chỉ cần nguyên cái đội của em á nó có một chút nó lơ là hay cái gì đó là em như là em sẽ rất là khó chịu. Thậm chí là em biết thời đó là em còn khó chịu cả anh lớn, tức là thời đó anh Linh là chủ đội, là anh lớn nhất, mà em ví dụ như anh Linh đi vào phòng, anh Linh mà chỉ cần nói một tiếng trong lúc giờ trend thôi em cũng sẽ nhắc nhở anh Linh. Tại vì mọi người đã all in vào rồi thì cái việc mà lúc mà mọi người tập luyện á nó cũng không được làm phiền ngay cả anh lớn, thì có nghĩa là em phải có cái trách nhiệm là em sẽ phải bảo đảm được cái chuyên môn. Thành ra là nó rất là tạo ra những cái giống như là mình còn nhỏ, tại vì thời đó em nhỏ thì thành ra là từ từ mọi chuyện nó cứ đi xa hơn. Cho nên đó là lý do tại sao mà Gam 27 á nó thiếu một chút. Tức là tụi em tiếc là tiếc cái gì? Tụi em tiếc rằng là nếu như những thời điểm đó mà tụi mình khôn hơn một chút, tụi mình biết cách nói chuyện với nhau hơn một chút, thì cái 217 đó nó còn đi xa hơn cả đó. Tức là bây giờ khi mà em với anh Tini Kun hay Levi hay Chi tụi em ngồi lại với nhau, tụi em hỏi nhau câu, hay tụi em rất thường xuyên hỏi nhau câu đó, ủa hồi đó tụi mình mâu thuẫn nhau vì cái gì? Mọi người chỉ quay qua cười thôi, không ai biết là cuối cùng là không biết là chuyện gì, tại sao mà tụi mình lại như vậy. Biết là đương nhiên là lúc đó các em cũng vẫn rất là trẻ, mà mình đang là làm mấy cái việc mà chưa ai từng làm, thì là ai cũng có cái tôi của họ, là vì cái cách để mình cũng nói chuyện với nhau nó cũng không đơn giản. Đấy, và nhiều lúc là anh hay nhắc mọi người là bây giờ cái công việc mà mình đang cãi lộn nó là chuyện bình thường. Ở trong công việc mình sẽ có mấy cái góc nhìn khác nhau, mà mình đang cần cái góc nhìn đó để mình phát triển. Nhiều lúc mình đang không nhìn được cái điểm mù của mình, thì là mấy cái câu chuyện đó anh sẽ thấy rất là hay và là buồn cười lắm. Tại vì là lúc mà mình đang gặp vấn đề xong mình nhìn lại á, thì là lúc đó là mình cũng chả biết là mình đang tức về cái việc gì. Đấy, thì là nhiều lúc là mấy cái mà mình đang thấy là nó là một cái việc từ một cái việc nhỏ mà mình cứ không
xử lý nó cứ dần dần nó cứ lớn lên. Sau đây là mình đang có một cái vấn đề lớn mà mình cũng chẳng biết là nó vấn đề lớn từ đâu, em hiểu không? So that's a great story. Anh thấy là rất buồn cười, tại vì Levi cũng chia sẻ một chút về cái câu chuyện đó. Thì tại vì anh đang được nghe từ hai góc thì anh thấy cũng rất là hay nè. Thì là trong cái thời điểm đó thì lúc mà em rời khỏi game 2018 thì lúc đó là em đã cái này là cũng là không phải là cái moment đó là lý do chính của em lúc đó là gì? Em chưa thấy là cái tiêu chuẩn nó chưa đủ là hay là sao? Tức là em rời GAM là tại vì GAM hồi đó là 4 người trụ cột, giống như là bây giờ là GAM ở 2017 là được thuộc là đội tuyển thuộc sở hữu của 4 người, là em, Achi, Tinikun và anh Linh. Tức là Levi thời đó chỉ là tuyển thủ thôi, chứ Levi thì tại vì GAM tụi em là đã đánh với nhau mấy năm rồi, thì Levi vào là Levi còn là mới, thành ra Levi là giống như là kiểu người mới vào, là Levi là tuyển thủ thôi chứ không phải là thuộc dạng là cái người của cái đội, kiểu như là không phải là cái bộ sậu trước đó. Thì thành ra là tới thời điểm mà khi mà tụi em không giải quyết được những cái vấn đề với nhau á, thì lúc đó là anh Tinikun là huấn luyện viên, thì Levi là anh Tinikun đem về, No Way cũng là anh Tinikun đem về. Thành ra là em mới nói với lại cái anh lớn nhất là anh Linh là thôi bây giờ cái đội của mình á, nếu như mà bây giờ mà em ở lại mà anh Tinikun đi thì mình sẽ phải tuyển rất là nhiều người, tại vì những người kia là những người sẽ đi theo anh Tinikun. Cho nên em nói với Linh là thôi em đi thì mọi người ở lại thì nó sẽ hợp lý hơn, tại vì tức là kể cả cái việc rời đi á thì em vẫn coi mọi người như là anh em của mình, chỉ là mình không giải quyết được cái mâu thuẫn thôi, chứ không phải là tụi mình muốn là ở cái team này nó phải đi xuống, nó phải hủy đi. Tại vì cho tới hiện tại nha, thì GAM vẫn là cái niềm tự hào của em. Ví dụ như hiện tại GAM đi được giống như đợt vừa rồi em đi qua Đài Loan, anh em mình thắng PSG, tụi mình đi giải thế giới thì em vẫn rất là vui. Đó có nghĩa là cá nhân em vui nhất của anh năm ngoái. Tức là cá nhân em thì khi mà Việt Nam của mình thành công trong thể thao điện tử thì cá nhân em cũng được lợi gián tiếp mà. Đó cho nên là nó vẫn là một cái niềm tự hào. Chứ thời điểm đó khi mà rời đi á là em cũng như là em cảm giác giống như là mình sẽ phải kết thúc cái sự nghiệp ở cái đội này nè, tại vì anh em tụi mình quá thân với nhau, và mình thậm chí mình là một trong những người mà gọi là sở hữu cái đội này, mà mình cái đội đang rất thành công. Đó, tại sao mình phải rời đi? Đó, nhưng mà khi rời đi thì cũng phải rời đi thôi, có nghĩa là không giải quyết được mâu thuẫn thì chỉ có rời đi là cái phương án tốt. Thì cuối cùng là em rời đi, xong rồi ở thời điểm đó là ví dụ như là No Way mới vào team, thì No Way là một người mới tinh luôn, không có vấn đề gì cả. Nhưng mà em á là chỉ được ví dụ như em nói anh, ví dụ như No Way còn sẽ có rất là nhiều điểm yếu mà những tuyển thủ bên ngoài VSET thời đó là sẽ phân ra nhanh. GAM và phần còn lại là cái level của GAM nó nằm ở đây nè, cái đội còn lại chỉ nằm ở đây thôi. Thành ra là tất cả những kiến thức trong GAM á là nó out hoàn toàn cái khả năng hiểu biết về game của Việt Nam mình. Thì ví dụ như em sẽ chỉ No Way rất là nhiều thứ về xạ thủ đi, nhưng chỉ xong á thì không có được nói chuyện với No Way. Tại vì em với anh Tinikun là hai phe, có nghĩa là em với anh Tinikun là mâu thuẫn với nhau. Thành ra là nếu No Way thân với em thì anh Tinikun sẽ ghét No Way. Đó, thành ra là em tức là ở cái mùa đó em muốn cho mọi người là ok, mình đánh hết mùa này mình đi rồi thì mọi người vẫn làm việc được với nhau. Thì thành ra là thời điểm đó là chỉ có trong giờ train, hoặc là khi mà em cần nói cái gì mà em chỉ, ví dụ như em chỉ No Way là em đánh AD là em phải tiết kiệm từng giọt mana, thì em quay qua em nói với No Way, nói xong là thôi. Không có gì giỡn là cái gì được. Tại vì nếu như mà làm như vậy thì nó sẽ khiến cho cái tình hình nó tệ thêm. Tại vì ok, mình là một cá nhân, mình là tuyển thủ, mình đi mid thì nó sẽ dễ hơn. Còn tại vì No Way là hằng ngày No Way sẽ bị anh Tinikun đứng sau lưng, và anh Tinikun sẽ phải nói rất nhiều No Way. Thành ra là nếu như mà mình kéo No Way về phía mình thì nó sẽ khiến cho mọi thứ nó tệ hơn thôi. Tới mức á là em nói anh á là tụi em đi đánh giải thế giới Trung Quốc, Tinikun em quýnh lộn luôn. 2017 là anh Tinikun em quýnh lộn luôn, em cũng không nói gì luôn. Có nghĩa là em chỉ muốn là ok anh em tụi mình là đánh với nhau cho hết mùa giải, rồi mạnh ai nấy đi thôi. Đừng làm gì tệ thêm nữa, đừng có làm cái gì cho nó tệ thêm nữa. Thì trong cái sự nghiệp của em thì là cái lúc nào mà em thấy là em gặp khó khăn nhất? Thôi em nghĩ là nếu như mà sự nghiệp của em, cái thời gian khó khăn nhất là cái giai đoạn ở Boba Marine thôi. Tại vì thời đó là tụi em phải sống trong một cái tiệm net. Cái lúc mà em nói là 20 mét vuông à? Đúng không?
Hay trước đó luôn? Nó cũng nó là 20 mét vuông trong mấy năm lần. Đó là từ trước khi đổi tên thành GAM, và khi đổi tên thành GAM nó vẫn là 20 mét vuông mà chục người ở thôi. Thì thời điểm đó là thời điểm khó khăn nhất, tại vì tụi em sống trong cái tiệm net. Rồi tụi em ngủ trong đó, ăn uống cũng ở trong đó. Rồi sinh hoạt, nói chung là tất cả mọi thứ nó thời điểm đó em nghĩ là khó khăn nhất, mà tụi em đã vượt qua được rồi, thì thành ra là 2017, 2018 hay 2019 gì đó thì em thấy nó sướng lắm. Tại vì mình có nệm mình ngủ, anh biết không? Thời xưa là tụi em còn ghép 2 cái ghế, còn không được cái ghế này nữa. Ê, mấy cái ghế mà nó còn, nói chung là nó không, cái nệm của nó là nó dơ, mà nó kiểu như nó từ màu trắng nó thành màu nâu luôn rồi. Mà cũng phải nằm lên cho nó mình ngủ, thì đó là em nghĩ là giai đoạn khó khăn nhất. Còn sau đó thì nó đã sướng lắm rồi. Thành ra em lại thấy nó bình thường. Nhắc lại về mấy cái câu chuyện của các em lúc mà 2017, 2018, 19 gì đó, thì là mấy cái routine của các em. Thì một ngày bình thường nó cũng giống như này, giống bây giờ hay không? Hay là đương nhiên anh cũng biết là nó khổ hơn nhiều. But lúc đó là cái routine của các em làm sao? Nó khác bây giờ lắm anh. Thật ra hồi xưa thì tụi em sẽ cố chơi nhiều game nhất có thể. Ví dụ như tụi em sẽ đánh rank cho đến 5-6 giờ sáng gì đó. Rồi đi ngủ chứ. Tức là tại vì lúc đó là ngủ bao nhiêu tiếng một ngày? Có hôm thì mệt quá thì cũng phải ngủ kiểu như là 10-12 tiếng gì đó, nhưng mà có hầu hết thì trung bình, em nghĩ trung bình ngủ tầm 5 tiếng, chắc tầm đó, 5 tiếng là nhiều. Thì hồi đó là tại vì thứ nhất là cái kiến thức của mình nó chưa vững. Thành ra mình cứ phải chơi đi chơi lại hoài. Ví dụ như em hiện tại vẫn vậy thôi. Hiện tại thì cái này là lý do mà bây giờ là nó có một cái vấn đề mà ai cũng nhìn ra được là mid của Việt Nam mình gặp vấn đề về lượng tướng sử dụng trong rất nhiều năm. Thì em không trách mấy bạn là mấy bạn không đủ giỏi, mà thật ra là mấy bạn, thứ nhất là mấy bạn không hiểu, tức là không ai chỉ cho mấy bạn cái đó cả, đó là mấy bạn không dành đủ thời gian thôi. Tức là hồi xưa á, thì tụi em vừa phải cập nhật meta, là có nghĩa là tất cả các tướng đều phải thi đấu được, và tụi em đưa nhau một cái câu rất là đơn giản thôi: anh trả lương cho em để thi đấu thì trách nhiệm của em là em phải đánh tất cả các tướng. Đó, chỉ về thôi, nó không cần suy nghĩ gì nhiều cả. Nghĩa là em nhận được cái đồng lương từ tài khoản của anh gửi vào tài khoản của em, thì em phải có trách nhiệm đáp trả lại cái đó. Nhưng mà thời bây giờ anh không thể nào đánh được tất cả các tướng nếu anh không có động lực. Thì bởi vậy em mới nói là hồi nãy em có nhắc mấy bạn là mấy bạn phải ổn định về tài chính, thì các bạn mới có thể có được cái sự nghiệp lâu dài. Tại vì ví dụ như bây giờ anh TK hiện tại nha, nếu anh TK trả cho em một người đi mid đi, anh trả cho em tầm 15 triệu đi, 15 triệu là một lương không hề nhỏ, thì hiện tại nó là đủ sống. Anh kêu em là phải đánh full tướng, không thể nào được. Nhưng anh trả cho em 150 triệu đi, em bắt buộc phải đánh. Ví dụ vậy. Thì cái câu chuyện ở đây là về các bạn không có động lực và không có thời gian, hay là nhiều khi các bạn không hiểu. Đó, tức là các bạn cảm thấy rằng là đánh nhiêu đây con thôi là đủ rồi. Nhưng mà đối với cá nhân em á, hồi xưa tụi em, tất cả mọi người luôn, ví dụ như là các cái huyền thoại hồi xưa của Việt Nam mình như là QTV hay là AG, tất cả những người đó đều hiểu rằng là chơi được càng nhiều tướng thì nó càng tốt. Mà hồi xưa bị một cái là tụi em có một cái, trước khi tụi em chơi Liên Minh á, thì tụi em chơi rất nhiều tựa game MOBA khác. Thì tụi em lại chơi ở cái hệ thức là random. Có nghĩa là anh vào anh không có biết tướng. Anh vào là anh chơi ngẫu nhiên, tất cả mọi con tướng anh đều phải biết chơi, thì nó tạo thành một cái tâm lý. Còn thế hệ hiện tại thì họ không chơi những cái trò đó. Ví dụ như em lấy một cái ví dụ gần hơn là Kati đi. Kati là một trong những mid cũng gọi là xuất sắc của Việt Nam mình. Nhưng mà Kati cái lượng tướng cũng bị hạn chế, là tại vì ở cái thời điểm mà Kati bắt đầu thi đấu liên minh thì trước đó em nó cũng không có những cái trải nghiệm như những người như thế hệ của em. Thì mặc dù không lớn hơn Kati bao nhiêu, nhưng mà cái thế hệ trước chơi cái gì á thì em chơi chung với cái thế hệ trước. Mặc dù em không giỏi thôi, nhưng mà em hiểu được cái cốt lõi của nó. Thì nó tạo cho em một cái nền tảng. Thì đó là cái sự khác biệt và về cái thời khóa biểu của hiện tại và hồi xưa thôi. Hồi xưa là tụi em sẽ cố chơi càng nhiều càng tốt. Nhưng mà bây giờ em cảm thấy rằng là không thể làm được cái điều đó. Tại vì nếu mà một ngày ngủ dậy mà người không khỏe thôi là đánh thua chắc. Tại vì bây giờ cái game nó chiến thuật cao quá. Hồi xưa em nói anh là trên nguyên cái VSET mình luôn á, chưa được 10 người đánh mà biết nhìn cái minimap thôi. Tức là có nghĩa là anh đánh, anh cắm mắt đúng không? Người ta đi ngang mắt anh không biết luôn. Tại vì hồi xưa không ai làm được những cái đó. Đó thì mọi người đã phải từng tí cải thiện dần lên. Tức là hồi xưa cái game nó còn nhiều cái mới quá, nhưng mà hiện tại thì những cái đó trở thành những cái căn bản. Và hiện tại là cái việc đấu trí nhau nó trở thành cái tâm điểm. Ví dụ như là pha này mình sẽ đánh ở đây, đánh ở kia, rồi có cốt lõi là
đấu trí, còn kỹ năng cá nhân nó chiếm một phần trong đó thôi. Thành ra là em cảm thấy rằng là bây giờ là mọi người phải thể dục thể thao rồi ăn uống nó phải đúng. Ví dụ như ngày mai thi đấu thì hôm nay phải ăn, không được ăn những cái mà nó khiến cho mình đau bao tử, thì tất cả những cái đó đều là khoa học, thì em thấy nó khác rất là nhiều. Nó cũng khác. Bây giờ là các bạn cũng có người hỗ trợ về sức khỏe này, cũng có người giúp về ăn uống này, nó cũng có rất nhiều cái chuyên môn mà cái cơ hội mà các em lúc đó là chưa có, you know? Thì bây giờ là về điểm mạnh của thế hệ bây giờ thì em thấy là gì? Em nghĩ là ở thế hệ hiện tại á, là mọi người sẽ không tốn nhiều thời gian để tìm hiểu về meta, cho nên là mọi người sẽ có nhiều thời gian hơn để tập luyện cái kỹ năng cá nhân. Tức là em thấy hiện tại kỹ năng cá nhân của các bạn rất là cao, cao hơn so với lại mặt bằng chung của thế hệ trước nha. Em không nói từng cá nhân, ví dụ như nếu mà so là cái người đánh tốt nhất hiện tại thì cũng thua so hồi xưa, như vậy là không đúng. Tức là mình phải so là mặt bằng chung luôn. Ví dụ mình phải so 50 người chẳng hạn, so với 50 người thế hệ trước thì bây giờ là nhiều người kỹ năng nó trên mức trung bình hơn so với lại hồi xưa. Tức là hiện tại các bạn không phải tìm hiểu về meta nhiều quá. Bây giờ lên nhiều khi anh lên hỏi cho AI hay ChatGPT hay là lên Google là đi kèo A với kèo B thì nâng chiêu gì trước là nó có đầy đủ thông tin. Nhưng mà các bạn có điểm mạnh nhưng các bạn cũng có điểm yếu. Ví dụ như là vì các bạn quá phụ thuộc vào các cái thông tin ở trên mạng, thành ra là các bạn lại quên mất những cái cốt lõi. Ví dụ như các cái vấn đề về mình sinh hoạt như thế nào. Bây giờ em nói anh, cái việc tuyển thủ là công việc tuyển thủ chính xác là làm gì? Đó là các bạn sẽ phải đi đến nhà thi đấu, các bạn cắm con chuột vào, cắm cái bàn phím vào, ngồi cho đúng, chỉnh cái ghế, chỉnh cái màn hình. Thì những cái đó đều là những cái cốt lõi cơ bản. Thì anh nhiều khi có mấy bạn á, họ cứ gặp vấn đề về con chuột, họ cứ gặp cái vấn đề về bàn phím, họ gặp vấn đề về màn hình, họ đánh xong họ kêu cái ghế ngồi không thoải mái. Thì những cái đó là những cái không phải lỗi của ai hết. Trước khi mình bước vào trận đấu, mình phải là người chịu trách nhiệm với cái đó. Tại vì anh biết là thi đấu bây giờ họ sẽ đưa cho cái checklist đó, rồi tiếp theo là ví dụ như các bạn sẽ quan tâm là kèo A với kèo B như thế nào. Các bạn sẽ không quan tâm tới các cái, ví dụ như em có một cái là cái gọi là khả năng xử lý đa tác vụ á, đó là multitask á, là cái đầu phải có cái đó thì anh mới thi đấu tốt được. Mặc dù nhiều lúc nó không cần, nhưng mà tới lúc cần anh phải có, thì các bạn cũng không hiểu cái đó. Đó, tại vì các bạn cũng không được chia sẻ nhiều về cái đó. Nhưng mà hồi xưa là có. Tại vì game hồi xưa anh chơi á, tức là những cái game hồi xưa chơi nó khiến cho anh phải điều khiển 3-4 thứ cùng một lúc. Đó, còn bây giờ Liên Minh nó không có. Thành ra là các bạn không có cái đó tự nhiên ở trong đầu. Thì nó là điểm thua thiệt. Đó, các bạn có điểm mạnh là kỹ năng cá nhân của các bạn ở thời điểm hiện tại rất là tốt. Nhưng mà các bạn lại thua những cái kỹ năng khác so với thế hệ trước. Thì bây giờ là nói là về đội hình mới của game 2026 thì là em có 3 cái lời khuyên cho bên mình. Bây giờ có head coach mới Naun này, cũng có là một người thay Levy này, Draktar này, xong bây giờ cũng có ông Taki này. Thì bây giờ em có 3 lời khuyên để mọi người là vì các em phải lắng nghe bây giờ nha, right? Để cho team cho 2026 được làm sao để mình cũng quay lại lên đỉnh. Thôi em nghĩ em sẽ dựa vào các cái vấn đề mà mọi người gặp phải vào năm ngoái. Khuyên cho năm nay đi. Thì năm 2026 này thì hy vọng rằng là mấy anh em GAM là đầu tiên là quan trọng nhất là phải chú ý sức khỏe. Đó. Sức khỏe, thể lực, thi đấu, tinh thần nó là rất quan trọng. Cái thứ hai là phải cải thiện vấn đề về giao tiếp. Tức là gần đây em có đọc một vài bài viết về các tuyển thủ Hàn khi mà họ nói về vấn đề giao tiếp á, thì họ rất đề cao cái vấn đề đó. Có nghĩa là đối với họ cái đó rất quan trọng. Thậm chí là nếu mà em có đọc, em không đọc kỹ, nhưng mà em có đọc vài cái giống như là cuộc trò chuyện ngắn ở trong mấy cái video của các bạn fan của Faker hay là Chovy họ làm lại, thì các tuyển thủ đó họ lại rất quan tâm về vấn đề tâm lý đó. Cho nên là giao tiếp nó là một cái gì đó nó rất quan trọng ở điểm hiện tại. Và cái thứ ba thì thật ra là cái này là cái mà nó là một cái vấn đề mà có người mắc và có người không. Thật ra khi các bạn gắn bó với một cái đội tuyển á, thì nó sẽ có mâu thuẫn. Em chắc chắn là team nào nó cũng sẽ có, ở thời điểm nào nó cũng sẽ có. Thì khi mà mâu thuẫn nó xảy ra thì mọi người phải hiểu rằng là cái sự nghiệp của cá nhân mình nó mới là quan trọng nhất. Và nếu như mình không giải quyết cái mâu thuẫn đó thì mình sẽ ok, có thể là nếu như ngày hôm nay mình thi đấu cho GAM, mình quan trọng với GAM và mình có mâu thuẫn trong này, và nếu mà mình rời đi thì GAM sẽ đi xuống. Ok, có thể chuyện đó nó đúng, nhưng cá nhân mình cũng vậy.
cá nhân mình cũng đi theo. Thành ra là nếu như có mâu thuẫn bất kỳ một cái vấn đề gì với đội tuyển thì hãy tìm cách giải quyết nó tốt nhất có thể, ít nhất là cho đến khi mình rời đi thì cái vấn đề đó nó nên được đẩy xuống thấp nhất có thể. Để đó là 3 cái mà mình nghĩ là khuyên cho các bạn ở thời điểm hiện tại, và cũng chúc cho mấy anh em sẽ có cái kết quả tốt trong 2026. Let's go, 2026, let's go, yes. You heard it here. That's the advice from Mr. Optimist himself. Thì vì em cũng kể rất là nhiều về thể thao, từ em là từ một người chơi just về đam mê, sau em chơi chuyên nghiệp, em đại diện cho VCS và Việt Nam ở mấy sân khấu lớn. Em cũng become streamer, em cũng là một người ai cũng rất là quý em là một người huyền thoại mà cũng đã hy sinh mà cũng đóng góp rất nhiều cho eSport. Thì là theo em thì là eSport đưa lại gì cho em? Em nghĩ là em cũng được nhưng mà em cũng mất. Đó, tất nhiên là em cũng mất. Ví dụ như là nếu mà không có liên minh thì cuộc sống của em nó sẽ vất vả một tí. Ít nhất là hiện tại là nó nói lên cái điều đó, tức là mình không biết chuyện gì sẽ xảy ra, nhưng mà so với những gì mà em nhận được và những gì em đã bỏ ra thì cái công sức của một người mà làm như em á thì liên minh nó mang cho em nhiều hơn so với lại những người làm cùng ngành nghề. Đó, và nó có một cái cơ hội được trải nghiệm, ví dụ như đi rất là nhiều nơi, gặp rất là nhiều người, nhưng mà nó cũng có những cái tiếc nuối chứ anh. Ví dụ như là năm 2019 đi, thì năm đó là năm mà em có một người thân trong gia đình mất. Thì lý do mà người thân trong gia đình em mất á, thì tất nhiên là không phải là do cái việc em đi thi đấu, nhưng mà thời điểm đó là em tiếc rằng á, là nếu như mà em không đi thi đấu thì nhiều khi mình có thể chăm sóc cho người thân mình tốt hơn. Thì các cái bệnh tật nó sẽ đỡ hơn và người ta có thể ở lại với mình. Đó, tức là nó cũng có những cái được nhưng mà nó cũng sẽ lấy của mình những cái khác. Thì thành ra là ở thời điểm hiện tại em mới nói với lại các bạn tuyển thủ đó là các bạn phải rất chú ý về các cái vấn đề sức khỏe. Tại vì các bạn khi thi đấu á, thì khi mà các bạn nằm xuống một cái thôi, có nghĩa là khi các bạn bệnh á, nó rất là vất vả. Năm 2017 là sau khi mà tụi em đi chung kết thế giới xong về là em trị bệnh, riêng cái tiền trị bệnh của em thôi là cũng mấy chục triệu rồi. Em cũng bị bệnh luôn. Em cũng bị bệnh. Oh wow. Đó. Lúc đó là em bị bệnh về việc gì? Em có bị 2 bệnh. Một bệnh là do tại vì em đeo tai nghe quá nhiều và nó rơi vào gọi là căng thẳng trong một thời gian rất là dài. Thành ra là trong lỗ tai của em á, nó có một cái âm thanh và em sẽ phải đi liền, em phải sống với nó cả đời. Đó là một. Cái thứ hai nữa là em bị cái vấn đề về, tức là thời đó là em xém bị loét bao tử. Tức là bác sĩ nói là chỉ cần một chút xíu nữa thôi là cái bao tử của em nó bị loét. Đó, thành ra là cái được thì mình cũng có được, nhưng mà mình cũng mất này mất kia. Thành ra là eSport cũng mang lại cho em rất là nhiều thứ, nhưng mà đôi khi nó cũng mất cái này mất cái kia. Nhưng mà tới cuối cùng thì em vẫn vui. Tới cuối cùng thì em cảm thấy rằng là eSport cho em một cái tuổi trẻ rất là nhiều kỷ niệm. Trong mấy cái kỷ niệm đó thì em chia sẻ là một cái câu chuyện nữa mà em được đi nước ngoài, một cái câu chuyện nào vui hay là một cái câu chuyện nào là làm cho mọi người cũng có thêm động lực được không? Em nghĩ là mình phải nói tới cái niềm đam mê trước. Có nghĩa là em là người thích đi thi đấu, đúng không? Thành ra là ngay từ thời điểm mà em bắt đầu bước vào liên minh đó là em hy vọng, ví dụ như ở cái khoảnh khắc mà em nhìn thấy Sài Gòn Soccer đánh ở bên Đài Loan á, nhiều khi lúc đó ngay khoảnh khắc luôn em ước là mình cũng được đi Đài Loan thi đấu. Đó, thành ra là lần đầu tiên em được đi nước ngoài là cũng cùng với Sài Gòn Soccer là đi Singapore. Là em nói là cái khoảnh khắc mà em được lên cái máy bay qua Singapore á, nó giống như là một chàng tí hon khám phá thế giới, nó sướng lắm anh. Thì đó là một trong những cái mà em nghĩ là sướng nhất. Xong rồi sau đó thì lại được đi Úc nè, rồi Brazil, Tây Ban Nha, Mỹ, rồi rất là nhiều nơi. Thì đó là em nghĩ là những cái mà nó vui và nó sướng nhất. Nó không mua được. Ví dụ như hiện tại em vẫn có thể kiếm tiền, thích đi Sing thì đi, thích đi Mỹ thì đi, nhưng mà nó không có cái cảm xúc đó. Cái cảm xúc mà ôi lần đầu tiên mình được đi tới cái nơi đó, nó đã. Thì bây giờ for sure là anh biết là mấy bạn mà hay là bây giờ không thi đấu nữa, bởi vì khi như xưa là mình có cái mình muốn thắng, mình có cái cảm giác mà mình đang đi thi đấu. Thì bây giờ em không thi đấu nữa thì em sẽ có gì để thay cái cảm giác đó mà làm cho em vui?
Thật ra cái đó cũng là một cái khó khăn anh. Ở cái thời điểm mà em mới gọi là chính thức nghỉ thi đấu á, nhiều khi em gọi là em bị mất phương hướng. Tại vì trong người mình á, nó vẫn còn cái khao khát muốn thi đấu. Em là hồi đó là em nghỉ thi đấu không phải là tại vì em không muốn thi đấu nữa, nhưng mà tại vì các cái vấn đề nó cứ xuất hiện á. Thành ra là em cảm thấy rằng là mình có bỏ thời gian vào cái công việc này nữa thì nó cũng sẽ nhận lại những cái tình huống tương tự. Thì như anh thấy là đùng một cái là 32 anh tài đó, thì nó cũng rất là tiếc. Có nghĩa là em muốn thi đấu tiếp cho đến tận 2 năm sau, đó là em nghỉ thi đấu chính thức là vào 2019, tháng 10 năm 2019. Thì cho đến tận 2021 á là em mới chính thức clear được với cái đầu em là mình không thuộc về cái chỗ đó. Có nghĩa là mình không nên tiếp tục cái con đường đó mà mình phải chọn một con đường khác. Thì trong thời gian đó là có những lúc á em muốn đi thi đấu, nhưng mà đầu em nó phân tích và nó nói là không nên đó. Thành ra là nó tạo ra một cái luồng áp lực và mình bị stress với nhau. Nhiều khi em đóng cửa phòng, em ở trong phòng 2 tháng trời em chỉ chơi game thôi. Có nghĩa là mình muốn khát khao đắm chìm vào một cái game, tìm hiểu và thắng người ta, thậm chí là thắng người ta một cách áp đảo. Ví dụ như em có chơi một cái tựa game là cái game đó là cứ mỗi một ván anh bắt đầu á là anh sẽ chơi lại, chơi đi chơi lại đó, và anh sẽ chơi cái trò đó trong vòng mỗi ván sẽ chơi 40 phút và anh sẽ bắt đầu đi lại. Em phải đánh làm sao cho cái ván đó nó 10 trên 10 á thì em mới thỏa mãn được cái khát khao của mình. Đó là vẫn thích là mình đi thi đấu, mình cạnh tranh so với mọi người, nhưng mà nó sẽ có rất là nhiều cái vấn đề đó. Thì cũng có nhiều lúc bị mất phương hướng nha anh. Xong rồi sau đó là năm 2010 11 là em cũng có lập một đội đó. Xong rồi cuối cùng vẫn đùng cũng có một bạn trong đội cũng tiêu cực, xong rồi cũng bị bế đi. Đó. Thành ra là nó dập tắt hoàn toàn cái mong muốn của em về làm cái đó, và em chuyển hẳn qua làm livestream. Thì thành ra là từ đó là nó mới bắt đầu là nó ổn định cái tâm lý lại là ok mình là streamer. Chứ về nhìn lại cái sự nghiệp của em á, thì 10 năm sau em muốn mọi người nhớ về em bằng cách nào? Thật ra thì em cũng không có một cái kỳ vọng gì đó vào cái việc là mình sẽ là một cái tượng đài hay là một cái gì đó ở trong ngành này hay ngành kia. Tức là hiện tại thì mục tiêu của em cũng chỉ đơn giản là kiếm tiền, ổn định cuộc sống và lo cho người thân, gia đình bên cạnh thôi. Nhưng mà ví dụ như là em sẽ rất vui nha. Ví dụ như em sẽ rất vui nếu trong khoảng thời gian từ đây về sau và em có giúp ích cho được một bạn trẻ nào đó thi đấu chẳng hạn. Ví dụ như ở cái thời điểm mà Lazy Field hiện tại của DRX mới bắt đầu thì em cũng có rất là vui khi mà, tức là em với bạn là tìm thấy nhau, thì em cũng rất là vui khi mà được đóng góp vô cho cái tâm lý của bạn. Tức là từ rất là lâu rồi thì bạn hoàn toàn là phụ thuộc vào DRX. Em với bạn không quen, nhưng mà ở cái khoảnh khắc bắt đầu thì em rất là vui khi mà mình cũng được nhìn thấy cái tuổi trẻ của mình. Tức là em cũng chỉ muốn rằng là 10 năm nữa thì mọi người ví dụ như nhìn cái ông kia thì cũng nhìn thấy được là cái ông này cũng làm cho tôi nhớ tới ông Optimus này hồi xưa hay sao đó. Tức là em chỉ cần muốn là mọi người biết mình có tồn tại là được. Không cần thiết mình phải là người chơi hay nhất. Ví dụ như em sẽ rất vui nha, nếu Việt Nam mình có càng nhiều mid mà vượt qua được cái thành tích hay là bất kỳ một cái gì đó của em càng tốt. Ví dụ như Kati là một người mà cũng từ cái đội của em ra. Đó là từ lúc mà em về 2018 em rời game em về em lập là cũng là Kati cũng từ đó ra. Xong rồi sau này khi nhìn thấy Kati quá nhiều cúp, tức là mọi người trên mạng mọi người sẽ nói như thế này là cái team flash đó là lúc em đánh thì nó không vô địch, nhưng mà sau khi em rời đi thì Kati vào đánh thì nó vô địch. Mặc dù là cái câu chuyện ở đây là ở cái lúc mà em còn ở trong đó thì cái đội đó nó nợ lương tùm lum tà le, thì nó tạo ra rất nhiều khó khăn thì mình cũng bỏ qua đi. Và em chấp nhận cái câu của người ta nói luôn là Kati có nhiều cúp hơn Optimus, và em vui vì cái điều đó. Có nghĩa là tất nhiên rồi, mình là cái thế hệ trước thì thành ra là mình có ít cúp hay sao đó thì cái thế hệ sau nó sẽ càng ngày nó càng giỏi hơn, thì mình cảm thấy là cái ngành của mình nó đang phát triển. Thì em chỉ muốn đơn giản là mình có tồn tại trong cái đó thôi. Ok, sau này có thể mọi người nói là hồi xưa em vô địch 1 lần, rồi Kati vô địch 30 lần, rồi Kati vô địch cấp hơn em 30 lần. Vậy là được, có nghĩa là em chỉ cần tồn tại đó thôi là được. Tại vì cả cái tuổi trẻ của em, không chỉ là tuổi trẻ mà là em nghĩ là cả cuộc đời của em nó đã gắn liền với game rồi. Thì sau này khi mà một người nào đó nhắc về mình thôi cũng vui. Thì bây giờ là cái cuối cùng là nếu ai đang cảm giác là bạn đang bị stuck hay là đang vào một cái khoảng cách mà đang chưa biết nên làm gì, các bạn đang muốn theo đam mê hay là sao đó,
thì em sẽ muốn nói cho các bạn nên làm gì? Chà, cái này cũng khó. Tại vì thật ra em hay là rất là nhiều anh em game thủ khác á, thì tụi em cũng chia sẻ với lại rất nhiều bạn trẻ hơn tụi em. Em không nói dùng từ bạn trẻ ở đây, tại vì trẻ thì nhiều khi mấy bạn cũng bằng tụi em thì cũng trẻ, nhưng mà những bạn trẻ hơn tụi em á, đó là khi các bạn muốn tham gia vào cái con đường như tụi em á, thì tụi em đều khuyên các bạn là đừng nên, các bạn nên đi học. Tại vì học nó mới là cái con đường mà nó tốt nhất dành cho cá nhân của các bạn. Có nghĩa là anh đi thi đấu, có thể anh sẽ gặp may mắn, anh sẽ thành công, anh sẽ kiếm được nhiều tiền, nhưng mà hầu hết là sẽ thất bại. Nhưng anh đi học á thì ít nhất anh vẫn sẽ có công ăn việc làm, đủ ăn đủ sống đó. Thành ra là nó cũng khó, nhưng mà em sẽ dùng cái cá nhân em đi, em sẽ kể cho các bạn thôi, chứ cho lời khuyên thì em nghĩ là em cũng không đủ cái kinh nghiệm. Tại vì ví dụ 10 năm nữa thì ok, 10 năm nữa em anh làm cái nữa thì em sẽ chia sẻ. Ok, 10 năm nữa mình sẽ có một buổi hẹn để chia sẻ thêm. Tức là cuộc đời của em có một cái phương châm là em sẽ làm cái gì là em sẽ làm hết mình, không hối hận. Ví dụ như là đã bước chân vào cái con đường thi đấu là hết mình với việc thi đấu, All in. rồi vì thi đấu mà mình mất một người thân, mặc dù là nó không đúng là như vậy, nhưng mà mình nghĩ như vậy, nhưng mà cũng vượt qua được nó. Có nghĩa là mình sẽ chấp nhận nguyên cái chặng đường đó, nó có đi như thế nào, nó có chuyện gì xảy ra, mình sẽ chấp nhận nó. Có nghĩa là đừng có kiểu như là hôm nay làm điều này, ngày mai nhìn lại thấy hôm qua làm ngu quá, xong rồi cảm thấy má tiếc quá. Không, đừng vậy. Hôm nay làm, thấy ngày mai thấy lại hôm nay sai, phải đi tiếp luôn. Là cái phương châm của em là kiểu như là ok, mình làm, mình không hối hận. Nhưng mà mình vẫn phải nhìn lại rõ ràng thôi, chứ là đừng có kiểu như là cảm thấy hối hận là sai quá rồi mình làm gì đó. Em chỉ có cái đó để chia sẻ thôi. Có nghĩa là cuộc đời của em là nó được nhiều lên là như vậy. Cũng có những lúc, cũng có những cái bước đi nó cũng sai lầm. Ví dụ như rời Gam 27 thật ra là một sai lầm. Rời Gam 27 là một sai lầm của không chỉ cá nhân em, mà cái Gam 27 đó nó không được tốt hơn nữa, cũng là một sai lầm của một cái tập thể. Nhưng mà câu chuyện cá nhân em là rời 27 nó cũng là một sai lầm, nhưng mà sau đó em vẫn phải bước tiếp đó. Tức là vẫn phải kiếm việc để làm và vẫn phải sống thôi. Thì thành ra là đừng có các bạn đừng có kiểu như là sau khi các bạn ví dụ như các bạn đang đi học, hay là các bạn nghỉ học một thời gian 1-2 năm, các bạn chui vào thể thao điện tử, các bạn thi đấu, rồi đó các bạn thi đấu các bạn lại không kiếm được tiền, các bạn hối hận là hồi xưa mình đừng mà phải chi hồi xưa mình đi học. Thì đó các bạn vẫn có thể đi học được mà. Đó, thành ra là không có cái gì phải hối hận hết. Đó là em nghĩ là em chia sẻ như vậy là ai học được gì thì học thôi. Thì đầu tiên là TK muốn cảm ơn Optimist để dành thời gian cho mọi người và anh hôm nay. Mà anh cũng rất là vui để có cơ hội để nghe rất là nhiều cái là câu chuyện mà anh chưa từng nghe, mà anh cũng mong muốn là các em cũng được học được một thứ gì đó để làm sao để em cũng level up được về cuộc sống của em. Thì là chắc là cuối cùng là TK cảm ơn Optimist để lên podcast Game Changers ngày hôm nay. Em mong muốn là mọi người sẽ luôn luôn ủng hộ Optimist, tại vì là mình luôn luôn cần Optimist nhé. My man, thank you so much nha, thank you so much. Em muốn chia sẻ một cái cuối cùng cho khán giả không? Thật ra thì tất nhiên là đây là, tại vì đây là Gam Chain, thành ra là tất nhiên là phải gửi một cái lời chúc cho Gam 2026 sẽ thành công. Tại vì Gam còn thì cái này mới còn. Đó. Nhưng mà bên cạnh đó thì cũng chúc cho cái tất cả các anh em trong cộng đồng Liên minh huyền thoại Việt Nam á, sẽ có một cái năm mới thật là thuận lợi, chứ không riêng gì là đội tuyển hay là ai cả, mà tất cả mọi người. Let's go. Cảm ơn mọi người, and as always, we see you soon. And you know what time it is, baby? It's got time. Cảm ơn.